hai cái kiểu vậy đó cắt lấy không mình hết thôi này mình ăn ít thôi này đây nó bao lâu rồi tùy cái này có hát camera rồi không tao mát cũng hơi kèo cắt lại luôn không đúng thôi rồi âm 50 lấy cái này nó thôi đấy bạn hồi 350 nó mang không lấy hồi chúng ta cũng lại khăn nữa muốn cũng lại khăn nặng đi ban chỉnh phì á mà làm sao nó hợp sang ban phì này để tạo hơn nó thôi mình dịch được cho bạn định không thôi đặt ô thì những thứ này từ cho nên nhà sư cái rồi lại từ sai cứ thằng xoay này ở đây mặt chỉnh ha giúp hôn cô rồi đồ xây rồi đây là đồ cái đây nào thế này trời không chỉnh hơi lấy thì còn hơi càng như muối hơi lấy này